Nakiri Alice là học viên khóa 92 của học viện Tochuki và là cựu lục tọa của thập kỳ nhân. Cô là con gái của Soe Nakiri và Leonora Nakiri, do đó là chị họ của Nakiri Erina. Alice cũng là một trong những nhân vật chính của bộ truyện Shokugeki no Soma. Về ngoại hình, nhìn chung, Alice là một cô gái có nước da trắng, hầu như thừa hưởng hoàn toàn những nét đẹp hình thể từ mẹ, với mái tóc bạch kim ngắn. Cô có một lọn tóc bên trái dài hơn, ban đầu dài đến dưới cằm, sau đó, tại thời điểm giải đấu tuyển chọn mùa thu, nó đã dài đến phần trên cổ áo. Alice có đôi mắt màu đỏ, được vẽ hơi khác so với các nhân vật nữ khác, nó có tròng đen rõ nét hơn nhiều. Đôi mắt này có dạng hoạt hình hơn mỗi khi Alice trở thành trò cười cho ai đó. Ngoài ra cô cũng có bộ ngực và mông khá lớn, giống như em họ của mình, Erina. Tuy nhiên, số đo của cô ấy hơn Erina vài inch. Không giống như hầu hết các bạn cùng lớp, những người mặc áo khoác đồng phục Tochuki tiêu chuẩn, Alice mặc một chiếc áo vest đồng phục Tochuki màu kem. Quần áo khi nấu ăn của cô là đồng phục đầu bếp ngắn tay, với cổ áo và cổ tay màu xám đen. Về tính cách, là một thành viên của gia tộc Nakiri danh giá, Alice luôn được tôn trọng vì huyết thống của mình. Mặc dù không tự phụ như Erina, nhưng Alice cũng thích thể hiện sự khác biệt về khả năng giữa mình và các đối thủ. Là một chuyên gia trong lĩnh vực ẩm thực phân tử, Alice không chỉ đánh giá cao khía cạnh nấu nướng, mà còn cả khía cạnh nghệ thuật. Đối với Alice, để thành công trong thế giới ẩm thực hiện đại, một đầu bếp phải làm được cả hai điều này để có được hiệu quả cao nhất. Do đó, cách nấu ăn của cô ấy thường thể hiện tính nghệ thuật và vẻ đẹp thực sự đằng sau các nguyên liệu tạo nên món ăn. Alice rất thông minh, vì điều này đã được thể hiện qua những phát minh trong phòng thí nghiệm của cô ấy. Cách mà cô ấy hiểu về món ăn là không giống bất cứ ai. Với Alice, điều đáng được chú ý là việc cập nhật công nghệ và thiết bị mới để nấu nướng. Tuy nhiên, không giống như em họ Erina của mình, Alice thân thiện và vui vẻ hơn nhiều, và cô nói chuyện với các đối thủ của mình một cách khá là thản nhiên, đôi khi chỉ để chọc ghẹo họ. Điều này cô đã được thừa hưởng từ mẹ của mình. Alice cũng có xu hướng biểu môi khi không vừa ý điều gì đó. Cô cũng là một cô gái hiện đại, háo hức nói về tình yêu và những câu chuyện phím, ngay cả với Erina, một người vô cùng kín tiếng. Alice cũng rất xảo quyệt, có thể thao túng Erina bằng cách sử dụng tâm lý học ngược để giữ cô ở lại một hồ bơi công cộng địa phương, mặc dù ban đầu Erina rất không thích nơi này. Alice là một người hách dịch, thường ra lệnh cho Ryo Kurokiba làm gần như mọi thứ cho mình và phụ trách hoàn toàn nhóm nghiên cứu của Jun Shiomi tại lễ hội mặt trăng, khiến Akira Hayama không hài lòng. Mặc dù vui tính, tuy nhiên Alice cũng khá là khó tính khi mọi người không đồng ý với mình. Cô ấy có xu hướng phản ứng thái quá khi không vui và dễ nổi cơn thịnh nộ giống như một đứa trẻ con khi mọi thứ không theo ý mình. Tuy nhiên, hầu hết những điều này chỉ là tạm thời và sẽ nhanh chóng trở lại bình thường sau vài phút. Về quá khứ, Alice được sinh ra bởi Soe Nakiri và Leonora Nakiri. Vì có cha là một thành viên của gia tộc Nakiri, nên cô được lớn lên trong dinh thự Nakiri cùng với Erina, người em họ bằng tuổi mình. Cả hai thường chơi cùng nhau, dù Erina hay bắt nạt Alice. Một số sự kiện hiện lên trong tâm trí cô nhiều năm sau đó là việc Erina lấy đi con búp bê của cô khi mới 3 tuổi và nói rằng chiếc bánh sinh nhật cô làm cho sinh nhật lần thứ 4 của Erina có vị rất kinh khủng. Mặc dù có kỹ năng nấu ăn khá tốt khi còn rất trẻ, tuy nhiên hầu hết những người nói chuyện với Alice đều hỏi về Erina. Nhằm tìm cách hoàn thiện bản thân hơn, khi mới 5 tuổi, Alice đã yêu cầu cha đưa đến Đan Mạch để học về lĩnh vực ẩm thực phân tử. Trước khi rời biệt thự, cô chào tạm biệt Erina và đã hứa là sẽ gửi thư thường xuyên khi được Erina yêu cầu. Thời gian ở Đan Mạch, Alice bắt đầu tạo dựng tên tuổi cho mình. Cuối cùng cô trở thành một trong những chuyên gia hàng đầu về ẩm thực phân tử vào năm 9 tuổi. Về cuộc sống trong học viện ẩm thực Tochuki. Khi Alice vào học viện Tochuki, cô nhanh chóng trở thành một nhân vật quyền lực của lớp mình. Mặc dù thường bị lu mờ bởi những lời ca ngợi Erina, Alice vẫn tìm cách vươn lên trên đỉnh Tochuki. Trong năm thứ 2 sơ trung, Alice đã thách đấu với các S Cooking AS một trận Shokugeki để giành lấy câu lạc bộ của họ. Trong trận đấu quyết định, tất nhiên là thế trận một chiều, Alice đã giành chiến thắng. Cuối cùng, Alice đã hoàn thành cấp sơ trung và tiến vào cấp trung học của học viện. Trên đây là tóm tắt nhanh về Nakiri Alice. Xin chào và hẹn gặp lại.